pha Magun 2.5 ánh sáng trung tính là sản phẩm lý tưởng cho các sân thể thao, mang đến giải pháp chiếu sáng hiệu quả và an toàn với công suất 200W. Sản phẩm này không chỉ cung cấp ánh sáng mạnh mẽ mà còn tiết kiệm năng lượng, giúp giảm thiểu chi phí vận hành cho các cơ sở thể thao. Thiết kế của đèn pha này rất tinh tế và hiện đại, dễ dàng lắp đặt ở nhiều vị trí khác nhau trong sân thể thao. Ánh sáng trung tính của đèn giúp tăng cường độ sáng mà không gây chói mắt cho người chơi và khán giả, tạo ra một không gian thoải mái và an toàn cho tất cả mọi người. Chất lượng ánh sáng ổn định và bền bỉ của đèn pha Magun 200W cũng là một điểm mạnh đáng chú ý. Sản phẩm được chế tạo từ các vật liệu cao cấp, chống lại thời tiết khắc nghiệt, đảm bảo hiệu suất chiếu sáng tối ưu ngay cả trong những điều kiện khắc nghiệt nhất. Với đèn pha Magun 200W ánh sáng trung tính, các sân thể thao sẽ trở nên nổi bật và thu hút hơn, tạo điều kiện lý tưởng cho các hoạt động thể thao diễn ra suôn sẻ và hiệu quả. Đây là lựa chọn hoàn hảo cho những ai đang tìm kiếm giải pháp chiếu sáng chuyên nghiệp và chất lượng cho sân thể thao của mình.